Hello. Và sau đây mình sẽ cho mọi người coi chiếc xe của mình. Đây. Đấy. Xe dơ quá, mấy ngày Đăng mưa chưa có sửa xe được. Nói chung là chưa có đồ chơi gì hết, chưa có đồ chơi gì hết. Mới sơn cặp vành xanh, xanh này nè, cam, dán chó đen, dán chó đen. Cốp xăng xăng cá, Oppo F7 Project Full System, vuốt đuôi, xi nhan ốp, okay. Chống đổ, xi nhan tròn. Test âm thanh nghe. Đó chỉ là kinh khủng. Ở ngoài nghe nó rất là ghê. Mọi người nhớ đeo tai phone vào nghe nha, chứ nghe điện thoại không âm thanh nó không đúng. Bye.